Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách làm món chảo bò cuốn sả nướng vô cùng hấp dẫn. Theo mình là ngon hơn nem nướng luôn. Cách làm đơn giản, thịt bò được ướp vừa phải, bò nướng trên than thơm lừng, thêm mùi sả nướng thấm vào trong từng thớ thịt. Ăn với bún, với cơm, cuốn bánh tráng đều ngon tuyệt. Nào chúng ta cùng thực hiện ngay cho nóng nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Để làm món bò nướng sả, mình không thể thiếu thịt mỡ nha các bạn. Thịt mỡ sẽ giúp món bò không bị khô, không bị bở, lại thơm và béo hơn. Mình dùng ở đây là 250g thịt mỡ, lọc bỏ những cái phần thịt nạc ha. Phần mỡ thì mình cắt hạt lựu nhỏ và nhuyễn hơn ha. Cắt xong mình cho qua thố, trộn vào một muỗng canh đường. Các bạn trộn cho đều và đem đi phơi nắng hoặc là sấy cho đến khi mỡ trong lại là được ha. Mỡ sẽ giòn và thơm hơn nhiều đó các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ đi sơ chế những nguyên liệu thơm. Tỏi thì mình dùng 20g, đập dập và băm nhuyễn ra hen. Sả này thì mình dùng 50g, cắt lát và băm nhuyễn luôn. Hành tím thì mình dùng 20g, cũng băm nhuyễn ra luôn ha. Bây giờ mình ướp thịt bò luôn nè. Cho vào thố 700g thịt bò xay. Thêm vào 250g thịt mỡ đã phơi lúc nãy. ,300g giò sống. Trộn đều lên nha các bạn. Tiếp theo mình nêm vào đây 2 muỗng cà phê đường, 2 muỗng cà phê hạt nêm, 2 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng cà phê tiêu, 2 muỗng cà phê nước mắm. Rồi mình cho hết số hành, tỏi và sả băm vào. Đeo bao tay vào trộn đều tất cả lên nha. Sau đó thì mình cho thêm vào 1 muỗng canh rưỡi màu dầu điều, giúp cho thịt bò lên màu đẹp hơn và thịt không bị khô. Trộn đều và mình nhào mạnh tay trong khoảng 5 phút nha các bạn. Bây giờ thì mình cho thịt vào một cái túi ziplock như thế này. Dàn phẳng ra và mình bỏ vào trong tủ đông khoảng 2 tiếng. Sau đó đem ra và tiếp tục nhào mạnh tay trong 5 phút nữa ha. Làm như vậy thì thịt bò sẽ dẻo và dai hơn khi ăn đó các bạn. Tiếp theo thì mình bọc thịt bò lên sả cay để nướng ha. Chuẩn bị một ít dầu màu điều, áo sơ lên bao tay cho thịt không bị dính nè. Lấy một lượng vừa đủ, sau đó các bạn bọc lên cây sả. Lưu ý là nhớ ép kỹ để thịt bò ôm khít cây sả nha các bạn. Nếu không chắc thì khi nướng dễ bị bong ra đó nha. Mình làm lần lượt cho đến hết luôn nè. Bây giờ mình đem đi nướng luôn ha.
Các bạn có thể nướng trên lửa than cho thơm, hoặc là mình nướng trong nồi chiên không dầu ở nhiệt độ 180 đến 200 độ C. Mỗi mặt nướng thì các bạn nướng từ 7 đến 8 phút là được ha. Wow, mùi thịt bò nướng với sả thơm lắm luôn các bạn ơi. Mỡ chảy xuống nên than nó bị cháy lửa đó. Các bạn nhớ trỡ thịt đều tay để không bị cháy háp nha. Mình có thể quét thêm màu dầu điều lên để chảo không bị khô và có màu đẹp hơn nha. Chảo bò vàng xém lại và tỏa mùi thơm như vậy là chín rồi đó các bạn. Mùi sả nướng thơm lắm luôn. Các bạn cứ nướng tương tự cho đến hết luôn ha. Mình trình bày ra đĩa và cùng thưởng thức thôi các bạn. Chảo bò cuộn sả thơm lừng, màu đỏ nâu hấp dẫn nè. Với món này mình có thể ăn kèm rau sống, cuộn bánh tráng, hoặc ăn với bún, với bánh hỏi, hoặc với cơm đều hợp nha. Thịt bò được ướp gia vị rất vừa vặn, chấm với nước chấm ngon tuyệt. Ăn kèm rau thì càng hợp hơn nữa, ăn hoài mà không ngán luôn nè. Mùi hương đặc trưng của sả hòa cùng vị ngọt tự nhiên của thịt bò thấm đẫm vào phần chả bò ngon lắm luôn. Đây là món ăn có thể làm trong nhiều dịp, phù hợp từ bữa cơm gia đình cho đến đãi tiệc đặc biệt đó. Mời các bạn cùng vào bếp và làm ngay món ăn này để chiêu đãi cả nhà nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm vào cái chuông để đón xem nhiều video nấu ăn mới của mình. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.